Chào tất cả quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Hôm nay tiếp tục thì kênh Món Ngon Tại Nhà sẽ chia sẻ cho quý vị các bạn một cái món ăn chay rất là đơn giản mà dễ làm đó quý vị. Đó là món sườn cọng kho khóm. Một cái món ăn rất là thơm ngon. Và đây là cái thành phẩm của mình. Sườn cọng này á đã thấm gia vị hết quý vị. Rất là mềm và ngon, nó vàng ươm luôn nè, nhìn rất là hấp dẫn. Về trái khóm hay là trái khơ thơm đó quý vị, thì nó cũng vừa ăn nữa. Thì để thực hiện cái món ăn thơm ngon bổ dưỡng cho gia đình mình như thế nào thì mời tất cả quý vị các bạn cùng vào bếp để thực hiện cùng kênh Món Ngon Tại Nhà. Trước tiên kênh Món Ngon Tại Nhà sẽ giới thiệu cho tất cả quý vị và các bạn những cái thành phần nguyên liệu để chúng ta thực hiện. Trước tiên là quý vị chuẩn bị cho mình đó là 4 cây mì căng. Mì căng dạng này là dạng ống nha quý vị, người ta còn gọi là ruột heo chai quý vị. Và sả khoảng 4-5 cọng sả là được rồi nha quý vị. Sả mình sử dụng sả cộng. Bên cạnh đó thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình nửa trái khóm, hành lá, tỏi, ớt và củ hành tím. Nếu quý vị nào ăn thuần chay thì ta thay thế bằng hành bao rô nha quý vị. Ngoài những cái nguyên liệu này thì chúng ta cũng cần một số cái loại gia vị thông thường thì ở trong gia đình mình ai cũng có sẵn rồi, như muối nè, hạt nêm chai trừ nấm nè, rồi một xíu bột ngọt, cũng như là đường. Đường thì mình sử dụng đường cát trắng, và dầu ăn để chúng ta chiên, nước mắm chai, cũng như là quý vị thích thì có thể sử dụng thêm cái phần tương ớt nha quý vị. Trước tiên thì cái phần mì căng nè, mì căng ống nè, hay còn gọi là ruột heo chai á, thì quý vị dùng cái kéo á, quý vị cắt ra dùm cho mình. Chúng ta cắt theo cái đường lưng cái gì nè, cái này là cái dạng ống á quý vị, nên cắt ra nó rỗng ruột ở bên trong nè. Cái gì em xem nè, nó rỗng như thế này đây. Rồi quý vị cũng cắt ra luôn, cắt ra khoảng 3-4 phân đó quý vị. Một cây chúng ta có thể cắt ra làm 3 hoặc làm 4 thì tùy quý vị thôi. Thấy vừa ăn với gia đình mình cái khoảng nào đó thì chúng ta có thể cắt. Thì thường là cắt khoảng 3-4 cm là nó cũng vừa quý vị. Mình thì thường một cây mình sẽ cắt ra làm 3. Một cây mì căng như vậy nè, mình cắt làm 3. Quý vị cũng có thể cắt ra làm 4 cũng được, sao mà mình thấy phù hợp với gia đình mình ăn á. Rồi giờ chúng ta sẽ để cho cọng sả. Cọng sả thì quý vị có thể cắt sẵn ra cũng được, cắt sẵn ra một cái đoạn cho nó dài dài hơn, cái khoảng miễn mình cắt khoảng 3-4 cm thì mình cắt cái cọng sả khoảng 6 cm quý vị, cho nó dài dài ra chút xíu. Còn không thì quý vị có thể cuột như mình vậy nè, mình để vô cọng sả tới đâu thì mình sẽ cuột cái cọng mì căng mình vô đó. Mình cuột cái cọng mì căng mình vô, mình cứ cuột hết đều hết cọng sả đó, thì mình sẽ cắt ra như thế này cho nó lú hai cái mép sả ra nè, hai cái cọng sả ra chút xíu, nhìn cho nó giống cái sườn cọng đó quý vị. Đó thì chúng ta sẽ cuột nè, chúng ta sẽ sử dụng cái này là cái sợi sả quý vị. Đó, cái sả mình tách ra, mình cuột nhẹ nhẹ thôi, nhưng mà phải đảm bảo là đủ chắc nha quý vị. Nhẹ tay thôi nhưng mà đảm bảo đủ chắc, tại vì một xíu mà quý vị đem đi quý vị xử lý nữa thì nó sẽ chiên lại, chúng ta chiên thì nó sẽ dễ bị bung lắm, nên cuột kỹ cái khâu này nha quý vị. Thì chúng ta cũng để sẵn một vài cái lá sả còn dư thì chúng ta cũng để sẵn một bên. Rồi xong cái phần đó thì chúng ta cũng đem chúng ta cắt cái phần trái thơm của mình ra. Đó thì chúng ta cắt ra quý vị, cắt thành những cái múi nhỏ này nè. Rồi bây giờ để một bên. Rồi những cái nguyên liệu khác như là hành lá, nếu quý vị nào ăn thuần chay thì ta thay thế bằng hành bao rô nha. Đó thì mình cắt ra thành những cái đoạn như vậy nè. Đó, để chút mình kho. Còn cái lá thì mình cắt nhỏ nha quý vị.
Còn cái gần gốc á, thì mình cắt cái khúc nó hơi dài dài chút xíu, để chút sau mình kho mình để vô cho nó có cái cọng đó đó, nó vừa đẹp mà nó vừa hấp dẫn đó quý vị. Còn cái phần gốc hành á, gốc hành để một lát mình để mình khử đó quý vị, nên quý vị cũng đập dập cho mình, đập dập nha. Rồi chúng ta sẽ xắt ra luôn, xắt ra cho nó nhuyễn, nó như vậy là được nè quý vị. Tại vì mình khử mình đập dập dập đi đó, mình khử nó thơm lắm. Rồi cái phần hành tím á, thì mình cũng cắt ra luôn, mình cắt thành những cái lát như này nè quý vị, chúng ta khỏi cần băm nha. Rồi tiếp tục là chúng ta cứ cắt thành những cái lát nhỏ như vậy đi. Còn về tỏi thì chúng ta cũng phải đập dập rồi băm ra, băm cho thiệt nhuyễn ra nha quý vị. Tỏi thì chúng ta nên băm ra. Ớt cũng vậy luôn, ớt thì mình sử dụng 2 trái để mình băm nhuyễn ra, còn 2 trái còn lại á thì mình sẽ để trang trí khúc sau. Sau đó thì quý vị bắt một cái chảo lên, đợi chảo nóng á, thì chúng ta sẽ cho dầu vào, mà chúng ta đợi khi dầu nóng nó sủi lên nè quý vị, nó có tim lên nhá, rồi chúng ta sẽ bỏ hết cái phần sườn cọng chai của mình vào nè, hay còn gọi là mì căng á. Đó, chúng ta sẽ chiên lên. Đó, chúng ta chiên nhớ là chiên lửa lớn nha, dầu đủ ngập đó. Đó, dầu gì là vừa nè quý vị, đừng có để ít quá, nó phải ngập nó chút xíu mới được. Đó, quý vị để lửa lớn luôn thì cái cọng mì căng mình chiên á, nó sẽ rất là mau vàng và nó giòn quý vị, ăn nó ngon. Quý vị mình để lửa nhỏ mà dầu ít á, nó sẽ bị rút dầu vào cái phần mì căng của mình á, mình ăn không có ngon quý vị. Nó thấy nó vàng như vậy là được nè. Lúc quý vị chiên á, nó rất là dễ xích mấy cái cọng dây ra, nên quý vị phải cuột chặt, không thôi là chúng ta để một lát chúng ta sẽ xử lý nó lại sau nữa. Chúng ta cuột lại á. Rồi bây giờ chúng ta chừa là một xíu dầu trong chảo nè, rồi chúng ta bỏ một xíu tỏi vô nha quý vị. Chúng ta sẽ xử lý, chúng ta khử trước cái phần trái thơm nè. Đó, các bạn hãy xào nha. Đó, khi mà tỏi nó thơm lên rồi các bạn bỏ cái phần trái thơm này vô nè, chúng ta xào chắc khoảng 1,5 phút 2 phút đó quý vị. Chúng ta nên xào cho nó vàng hơi hơi á, nó hơi ngã màu, nó hơi màu đậm chút xíu. Các bạn nhớ đảo đều nha. Dầu giờ rất là nóng, các bạn để lửa vừa thôi. Lúc này trái thơm của mình đó, nó sẽ ra nước nữa. Rồi chúng ta sẽ cho thêm 1 muỗng đường nha, muỗng đường vào để chúng ta sên cho cái thơm mình, tại nó hơi chua á, mình cho miếng đường vào cho nó ngọt ngọt, cho nó cái vị nó đậm lại quý vị. Rồi chúng ta xào tiếp khoảng 1-2 phút nữa thì cái thơm mình nó đậm vị lại rồi, nó màu nó sẫm sẫm xuống xíu gì nè, giờ rất là ngon nè. Giờ chúng ta cho ra một cái tô đi. Đó, bây giờ vẫn còn dầu ở trong chảo thì chúng ta tiếp tục bỏ hết phần tỏi ớt cũng như là hành tím và cái gốc hành vào, chúng ta phi nha quý vị. Đó, giờ chúng ta cũng đảo đều luôn. Chúng ta dùng đũa chúng ta đảo đều hết, để lửa vừa thôi, cho nó cái hành tỏi ớt nè, rồi hành tím cũng như là gốc hành, phi cho nó thơm lên quý vị. Giờ mùi nó thơm lên dữ lắm nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ để lửa nhỏ, thiệt nhỏ, hoặc là tắt bếp. Rồi chúng ta cho 2 muỗng nước mắm vào. Nước mắm này là nước mắm chai nha quý vị. Nhiều quý vị nói ăn chay sao mà để nước mắm, cái này là nước mắm chai nên chúng ta có thể sử dụng được. Sau đó thì các bạn cho mình nước vào. Nước thì quý vị và các bạn cho mình 6 muỗng nha. 2 muỗng nước mắm và 6 muỗng nước. Rồi bây giờ chúng ta có thể bắt lửa lên, bắt lửa trung bình lên cho nó sôi sôi lên nha quý vị. Rồi chúng ta nêm 1 muỗng hạt nêm chai từ nấm vào. Tiếp theo thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình bột ngọt đó quý vị. Thì mình sử dụng khoảng 1/4 muỗng thôi, ít thôi quý vị. Mình không ăn nhiều bột ngọt. Đó, giờ chúng ta cũng đảo đều lên nè. Đó, đợi nó sôi lên như vậy nè quý vị. Đó, nó sôi ụng lên như vậy nè. Rồi bây giờ á, chúng ta sẽ đảo đều cái chảo và chúng ta cho 1 muỗng đường vào.
một muỗng dung nha quý vị, khoảng 1,5 muỗng đó, 1 muỗng dung lên, khoảng 1,5 muỗng đó quý vị. Đó, rồi chúng ta cho vào cái phần mì căng cũng như là giả xương cộng á, giả xương cộng của mình vào. Lúc này quý vị nên nêm lại nha, nêm lại thử coi nó vừa với cái khẩu vị gia đình mình chưa, mình nêm sơ lại. Nếu mà thấy nó chưa vừa, các bạn có thể gia giảm những cái nguyên liệu, chẳng hạn như muốn mặn mặn hơn chút xíu thì chúng ta cho thêm nước mắm nè, rồi nếu thích ngọt ngọt thì chúng ta có thể cho thêm miếng đường vào nha quý vị, thì chúng ta gia giảm. Rồi chúng ta xào khoảng 1 phút, khoảng 1 phút, 1 phút rưỡi gì đó, khi mà nó thấm gia vị vô cái giả xương cộng của mình nè. Rồi chúng ta cho nước vào, cho thêm một xíu nước nha quý vị. Đó, cho thêm một xíu nước rồi chúng ta tiếp tục chúng ta kho. Đó, kho để cho nước nó rút vô cái mì căng mình nè. Rồi sau khi mà nước nó còn xếp chút xíu đó quý vị, bây giờ chúng ta sẽ cho phần thơm vào. Thơm vào thì chúng ta kho chút xíu nữa là được rồi quý vị, khoảng 1-2 phút nữa là được. Bây giờ quý vị nên nêm lại coi nó vừa ăn chưa nha. Đó, bây giờ rất là hấp dẫn rồi đó, bây giờ cũng đã được rồi quý vị. Đó, chút xíu nữa nước nó thơm nó ra nữa là nó vừa luôn, nó có nước sền sệt vậy đó. Chúng ta ăn cái món kho này nó rất là ngon. Các bạn có thể ăn với cơm trắng hoặc là với rau sống, rau luộc gì á cũng rất là ngon. Đó, bây giờ chúng ta cuối cùng là chúng ta sẽ cho cái hành cộng á, chúng ta sắc khúc á, rồi chúng ta cho vào được luôn rồi. Đó, giờ chúng ta cũng cho luôn cái phần hành lá chúng ta băm nhỏ. Vì nếu thích ăn nhiều thì chúng ta cho nhiều, còn không thích thì chúng ta cho vài cọng lên cho nó thơm. Đó, còn quý vị nào ăn thuần chay thì chúng ta cho hành bao rô lên. Cái món của mình về rất là hấp dẫn rồi nè quý vị. Đó, mì căng giờ nó thấm đậm vị lắm. Đó, thêm cái phần khóm chúng ta xử lý mới nãy á, nó hơi chua chua ngọt ngọt nè. Nó giờ rất là hấp dẫn. Giờ chúng ta cho vài trái ớt lên nữa, nhìn cho nó hấp dẫn ha quý vị. Thì cơ bản thì cái món ăn của mình á thì cơ bản nó cũng đã xong rồi đó quý vị. Bây giờ chúng ta chỉ cần dọn ra để gia đình cùng thưởng thức một cái bữa ăn chay. Thì kênh Món Ngon Tại Nhà luôn cảm ơn tất cả quý vị các bạn đã ủng hộ mình trong thời gian qua. Nếu quý vị nào thích thì nhớ ấn cho mình một like hoặc là chia sẻ cho nhiều người xem hơn. Nhớ ấn đăng ký kênh mình để khi những cái video mới nhất lên thì các bạn có thể là người đầu tiên xem. Kênh Món Ngon Mỗi Ngày, xin lỗi quý vị, kênh Món Ngon Tại Nhà xin chúc tất cả quý vị các bạn một ngày thật vui vẻ và thưởng thức được nhiều món chay ngon, đơn giản mà dễ làm cùng kênh Món Ngon Tại Nhà. Xin chào và tạm biệt tất cả quý vị các bạn. Mời quý vị các bạn cùng thưởng thức.